Hello everyone, welcome to SpokenVietnamese.com. Today we're going to be learning about the word KHôNG, its uses and collocations. KHôNG means zero, no, or not. For example, I don't understand. Tôi không hiểu. Tôi không hiểu. Có ... không is used to form a yes-no question. Do you understand? Bạn hiểu không? Bạn hiểu không? ... không means empty. This is used for containers or buildings, etc. An empty glass. Cái ly không. Cái ly không. Không after a noun can also mean plain or without any extra ingredients. Plain cooked rice. Cơm không. Cơm không. Không is related to the air, space, or aviation. For example, airborne. Trên không. Another example, Vietnam Airlines. Hãng hàng không Việt Nam. Hãng hàng không Việt Nam. Flight attendant. Tiếp viên hàng không. Tiếp viên hàng không. Air pollution. Ô nhiễm không khí. Ô nhiễm không khí. Không thành vấn đề. Không thành vấn đề. No problem. Can you do it? No problem. Anh làm được không? Không thành vấn đề. Anh làm được không? Không thành vấn đề. Không also means do not have, to be without. Here's an idiom to express that something was suddenly stolen without anyone's knowledge. Không cánh mà bay. Không cánh mà bay. Không cánh mà bay. Không thôi, or không là, or không thì, or sometimes it's reduced to just không to mean or else. This is to express a consequence or a threat. For example, hurry up or else you'll be late. Nhanh lên, không thôi trễ. Nhanh lên, không thôi trễ. The structure toàn là ... không or toàn ... không is used to express an amount so much higher than usual or the existence of only one element lacking variety. For example, Westerners eat so much meat in a meal. Tây ăn toàn là thịt không. Tây ăn toàn là thịt không. Another example, this year I have seen nothing but bad luck. Năm nay thấy toàn là xui xẻo không. Năm nay thấy toàn là xui xẻo không. Năm nay thấy toàn là xui xẻo không. Thank you for watching.